Hôm nay ta tiếp tục bài biểu thức trong Python. Thì ta lưu ý biểu thức trong Python á, nó gồm những cái biểu thức này. Thứ nhất là lớn hơn, nhỏ thua, lớn hơn bằng, nhỏ thua bằng, và bằng bằng và không bằng. Đó là những cái biểu thức. Bây giờ ta đi vào. Ví dụ ta có A bằng 3, B bằng 6. Bây giờ ta in thử A lớn hơn B. Rồi xuống này ta có thể A nhỏ thua B, rồi A lớn hơn bằng B, A nhỏ thua bằng B, A bằng bằng B, và A không bằng B. Bấm F5. Ta coi đây. A lớn B sai, A nhỏ thua bằng, nhỏ thua B đúng, A lớn hơn bằng B sai. Có nghĩa rằng 3 lớn hơn hoặc bằng, lớn bằng 6 sai. A nhỏ thua bằng B đúng, A bằng B sai. Ok, đúng. Bây giờ ta thử. Ở đây ta thử lại là 9, chạy thử thì ta thấy đây A lớn hơn B thì nó bằng true, nhỏ thua bằng false, cứ thế. Và ta lưu ý cái này. Để chú thích nhiều dòng, cái này là xem lại mấy cái việc trước. Ta lưu ý hay nhầm lẫn. Đó là gì? A bằng bằng B. Đây là phép so sánh A có bằng B không. Đây là phép so sánh A khác B hay là A, có người ta gọi là A không bằng B. Còn A bằng B, lưu ý đây là phép gán. Bạn có lại phép gán, gán B, gán biến B cho A. Ta coi lại cái phép gán. Lưu ý nhớ, phép gán là phép gán bên phải cho bên trái, gán bên phải cho bên trái, nhớ ha. Nhớ. Đó là cái mà ta hay sai. Rồi ta lưu ý một cái phép này, hôm sau ta đi tiếp bài khác nữa.